từ từ bình tĩnh xem sao sẽ ở đoạn đường nào. Chẳng sáng không quên, ơi đúng anh yêu, may quá thì thôi. Em đi ra đi, anh đang làm việc. Anh muốn làm gì? Nếu đã đi sai, anh sẽ quyết nghiêm minh sự và theo đúng lối không nhân nhượng gì. Anh chắc cho anh Mang bút ra đây, anh quyết không tha. anh luôn công tâm nghiêm minh xử phạt, không ai ngoại lệ. Nếu thích công tâm, anh đã thích công tâm thì mình đâu sẽ ký sổ thật về. To the last 10, I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away, but now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. I'll be yours. Life lessons come one in a dozen, the other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen, the other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen, the other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
bạn cùng ra đây ta hát chung một bài nào. Mời các bạn cùng giơ tay ta đếm cho thật đều. 1 với 1 là 2, 2 thêm 2 là 4, 4 với 1 là 5, 5 ngón tay sạch đều. Nào các bạn cùng ra đây ta hát chung một bài nào. Mời các bạn cùng giơ tay ta đếm cho thật đều. 1 với 1 là 2, 2 thêm 2 là 4, 4 với 1 là 5, 5 ngón tay sạch đều. Nào các bạn cùng ra đây ta hát chung một bài nào. Mời các bạn cùng giơ tay ta đếm cho thật đều. 1 với 1 là 2, 2 thêm 2 là 4, 4 với 1 là 5, 5 ngón tay sạch đều. Nào các bạn cùng ra đây ta hát chung một bài nào. Mời các bạn cùng giơ tay ta đếm cho thật đều. 1 với 1 là 2, 2 thêm 2 là 4, 4 với 1 là 5, 5 ngón tay sạch đều. Xịch xịch một đoàn tàu nhỏ tí xíu bước qua mau. Người đi đầu là chú lái tàu, còn phía sau cháu nối đuôi nhau thành hàng dài cho bước 1 2 1 2. Xịch xịch một đoàn tàu nhỏ tí xíu bước qua mau. Người đi đầu là chú lái tàu, còn phía sau cháu nối đuôi nhau thành hàng dài cho bước 1 2 1 2. Một đoàn tàu nhỏ tí xíu bước qua mau. Người đi đầu là chú lái tàu, còn phía sau cháu nối đuôi nhau thành hàng dài cho bước 1 2 1 2. Xịch một đoàn tàu nhỏ tí xíu bước qua mau. Người đi đầu là chú lái tàu, còn phía sau cháu nối đuôi nhau thành hàng dài cho bước 1 2 1 2. Xe và trông rất xinh. Meo meo, à con mèo nó rất ngoan, bắt chuột đuôi chân nhanh thoăn thoắt. À con mèo nó rất ngoan, rất nhẹ em vừa chơi với mèo mèo. Buông bàn chân bé tí tí, nó vểnh tai như đang lắng nghe. Meo meo, à con mèo nó rất khôn, nó vểnh răng ngồi nghe em hát. À con mèo nó rất ngoan, suốt ngày trêu xung quanh cái vòng tròn. Chú mèo con lông trắng tinh, mắt tròn xoe và trông rất xinh. Meo meo, à con mèo nó rất ngoan, bắt chuột đuôi chân nhanh thoăn thoắt. À con mèo nó rất ngoan, rất nhẹ em vừa chơi với mèo mèo. Buông bàn chân bé tí tí, nó vểnh tai như đang lắng nghe. Meo meo, à con mèo nó rất khôn, nó vểnh răng ngồi nghe em hát. À con mèo nó rất ngoan, suốt ngày trêu xung quanh cái vòng tròn. Lông trắng tinh, mắt tròn xoe và trông rất xinh. Meo meo, à con mèo nó rất ngoan, bắt chuột đuôi chân nhanh thoăn thoắt. À con mèo nó rất ngoan, rất nhẹ em vừa chơi với mèo mèo. Buông bàn chân bé tí tí, nó vểnh tai như đang lắng nghe. Meo meo, à con
cho gì cũng ăn. Trước khi con bé xíu hay đu hay leo trèo, đôi tay thì thoăn thoắt, đôi mắt nhìn trong veo. Miệng thì nhai có tết, tay chụp đồ rất nhanh, chắc khi con mong lớn nên ai cho gì cũng